Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bạn có bao giờ chế biến thịt gà theo cách này chưa? Với công thức ướp đơn giản và những nguyên liệu hầu như gia đình nào cũng có, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một món thiệt là ngon để thay đổi khẩu vị trong Tết này nha. Ăn Tết hoặc là ăn trong bữa cơm thường ngày đều hấp dẫn. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể xem những dụng cụ nhà bếp mình hay dùng, có để link trong phần mô tả của video. Đây là gà tơ lông vàng mình mua ở chợ Hoa. Thịt rất ngon và nhìn khá giống gà ta đó các bạn. Nếu các bạn ở Việt Nam thì mình dễ tìm mua được gà ta. Mình nấu món này rất là ngon ha. Các bạn rửa gà bằng muối, chà sát bên trong lẫn bên ngoài. Sau đó rửa lại với chanh hoặc là giấm pha loãng. Rồi rửa lại với nhiều lần nước cho sạch là được nha. Bây giờ mình sẽ chặt gà ra. Để kho thì các bạn chặt miếng cạnh khoảng 4 đến 5 cm là được. Đừng chặt quá nhỏ dễ bị vụn nha các bạn. Chặt mạnh dứt khoát để xương gà không bị nát nè, tránh bị mắc xương khi ăn nha. Chặt miếng cỡ như vậy là vừa nè các bạn. Hành tím, tỏi thì các bạn cắt sơ rồi mình cho vô cối. Còn ớt thì các bạn dùng ớt sừng. Nếu không có ớt sừng thì mình dùng ớt chỉ thiên, chín đỏ. Lấy hạt ra, cắt nhỏ rồi mình cho vô cối luôn. Thêm 3 gam gừng nữa nha. Mình giã nhuyễn tất cả. Ớt tươi có màu rất đẹp và không đổi màu khi kho. Với lượng ớt này thì cũng không cay đâu, mà còn giúp thịt rất là thơm luôn đó. Các bạn yên tâm về độ cay nha. Mình cân lại lượng gà là khoảng 1,4 kg. Mình cho qua thố để ướp luôn nè. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh bột nêm gà. Các bạn dùng loại bột nêm nào cũng được ha. 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh hành tỏi ớt giã nhuyễn. Cái phần còn lại thì mình vắt thêm 1 muỗng canh nước hành tỏi ớt nữa cho vô. Chứ nếu mình cho vô hết thì cái xác hành tỏi quá nhiều nha các bạn. Nước kho dễ bị đục không ngon đâu nha. Dùng tay trộn đều lên và mình để 20 phút cho gà thấm gia vị. Sau 20 phút rồi mình kho gà nha các bạn. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu và mình cho 1 muỗng cà phê hành tỏi. Phi thơm. Kế đến thì mình cho gà vào xào trong 2 phút cho gà săn mặt. Lúc này thì mình cho 1 muỗng canh nước màu đường vào. Các bạn có thể thắng nước màu rồi mình cho gà vào xào luôn cũng được nha. Tiếp tục thì mình xào thêm 3 phút nữa với lửa trên trung bình. Sau đó cho vào 500 ml nước dừa và 400 ml nước. Nước phải ngập thịt nha các bạn. Khi nước sôi thì các bạn nhớ hớt bọt nha. Giảm lửa dưới mức trung bình. Mình sẽ kho cho gà mềm từ từ ha. Nêm thêm vào 2 muỗng canh nước mắm. Lưu ý là trong quá trình kho thì các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt và trở đều những miếng thịt nằm ở bên trên nha. Bạn nào thích ăn trứng thì mình luộc trứng cho vào khi mà mình kho gà được 30 phút. Sau 1 tiếng thịt gà cũng đã mềm rồi. Hạ lửa nhỏ và mình ninh thêm 15 phút nữa cho gà thiệt là mềm nha. Đối với món kho tàu thì lượng nước còn lại khoảng 1/2 lượng nước ban đầu là được nha các bạn. Lúc này thì các bạn có thể thử lại và điều chỉnh chút xíu cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Mình tắt bếp và múc ra tô thưởng thức thôi các bạn ơi. Màu sắc cũng như mùi vị rất là hấp dẫn luôn. Theo kinh nghiệm mình thấy màu của ớt tươi hòa cùng màu của nước màu đường tạo nên màu nâu đỏ rất là bắt mắt. Khi hâm lại vẫn giữ nguyên màu, không bị xuống màu hay là bị đen đâu nha. Đồng thời ớt tươi sẽ giúp thịt gà rất là thơm luôn. Món gà kho tàu ngon không kém so với thịt heo đâu nha các bạn.
Thịt gà rất mềm, không bị khô, ít mỡ nên không ngấy như là thịt kho truyền thống. Để bảo quản thịt thì các bạn cứ cho vào ngăn mát tủ lạnh. Khi nào ăn thì mình múc ra lượng đủ dùng, quay lại trong lò vi sóng thì sẽ thơm ngon như mới luôn. Chúc các bạn nấu gà kho tàu thật là ngon nha. Nhớ bấm nút đăng ký để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau nha.